trong ông bà cúng chay. Và các bạn biết đó, cái việc mà mỗi gia đình đó, mà có thờ tổ tiên ông bà cũng như nữ tổ, và cái đến ngày dỗ mà cúng chay á, và mỗi tháng thắp nhang trái cây một lần các bạn, thì tôi nói các bạn nghe, đây là trưng